Rồi hello anh em luôn nha. Chào buổi tối anh em. Hôm nay em có soạn ra ít con tầm 10 cây hàng mọi thuốc anh em gửi đến anh em tham khảo ha. Thì cái lô này thì cũng đề số có, La Mã có, Đồng Xã có, Slim có luôn. Chung dành cho anh em nào mà có thu nhập thấp ha, chốt mấy cái này về sưu tầm. Rồi em cũng nói luôn là em cũng về một ít xăng, anh em nào có lấy thì nhắn em cái em gửi hết luôn ha. Đây, xăng bia nhiều lắm nha anh em nha. Xăng anh em mua bên em thì khỏi lo cái diện mà hàng phách hay là hàng giả anh em, bao với anh em là hàng chính hãng luôn. Rồi anh em nào mua lẻ, mua xăng lẻ thì giá cũng 60.000, mà mua chung với cái Jeep thì cũng 60.000. Nhưng mà anh em mua lẻ thì anh em chuyển khoản đủ cho em thì sẽ tiền ship nó là 11.000, tiền ship nó là 11.000 nha anh em nha. Còn em nào mà một ship code thì tiền ship tới 30 mấy ngàn lận nha anh em nha. Thì giá xăng em bán thì đồng giá thôi, 60.000 cho anh em thôi. Như mua về mà đổ để mà hỗ trợ anh em có xăng thiệt mà xài. Nãy em cũng có làm clip, làm xong rồi nó hết dung lượng nên em mới làm lại, có ghi tới mã số 2. Em lên hàng luôn nha anh em ơi nha, em lên hàng luôn. Cái này là cây rơm bóng HB, sản xuất 506 ha. Âm hay. Rồi vỏ 05 nè, vỏ 05 mà gột 06 ha, lệch 05 ha. Bánh xe còn ok nhưng mà thay luôn nha anh em nha. Về mồi thuốc cũng được nhưng mà mồi chừng vài tháng cái nó chai đi, nên là em thay luôn cho anh em luôn, về mồi thuốc nó lâu một tí ha. Rồi cây này để với anh em, nãy bán 350 thôi. Anh em nào lấy cái này thì anh em fit cho anh em một gói thuốc Z nha anh em nha, mã số 1 330.000. Rồi tiếp theo mình sẽ lên mẫu số 2 cho anh em. Mã số 2 là một cây Đồng Xã nha anh em nha. Đồng Xã tự tay em xả. Cái này nó dính dơ nè anh em ha, tay em nó dơ á, cầm vô nó bị dơ, tại nó là dạng bóng mà anh em nha, bóng mà. Em nhìn tình trạng đẹp nha anh em nha, 2018 tình trạng đẹp luôn ha, lời lối nghiêm chỉnh, bóng luôn. Anh em thích nhám thì em sẽ đánh nhám, thích bóng thì em sẽ đánh bóng ha, trước khi gửi hàng cho anh em luôn. Rồi cái này là guộc 2018 nha anh em nha, 2018. Rồi bánh xe bán tập thể ok. Cái này là 370k nha anh em nha, mã số 2 370. Rồi tiếp theo em sẽ lên mẫu số 3. Mẫu số 3 là một cây 2000 nha anh em nha, năm 2000. Cái này cây rơm bóng nha anh em đánh nhám lại đánh nhám nên nhìn cho đẹp đẹp tí. Rồi tổng thể có dăm nha anh em nha. Cái này anh em nào mà chơi hệ âm á thì đừng bỏ cái này, nổ như cái chuông chùa luôn. Chỗ này nữa tí em đánh lại cho nó sạch ha. Guộc 01 nha anh em nha, guộc 01 lệch 1 năm cho phép ha.
Cây này có dăm cắn nha anh em nha. Rồi vỏ 2000 mà guộc 01 thì nó dạng như cũng như đề số thôi, nhưng mà em sẽ để cho anh em một giá rất là ok luôn, đủ để anh em nhắn chữ chốt. Cao hơn đề số 20.000. Mẫu số 3 400. Rồi, mẫu số 4 luôn. Mẫu số 4 là một cây 2015 luôn, mà bạc nha anh em, mà bạc. Đây ca đồng tí ha, mà bạc. Cây này giờ anh em có em lem dán vô, hay là anh em mua đợi em tầm khoảng 4 ngày nữa đi, em lem em về nhiều lắm, 300 mấy 400 cái lắm. Đó, đây có ga đồng nhẹ anh em nha. Âm rất là hay. Bánh xe làm đất chưa thay bánh xe chưa thay nha anh em nha. Cái nào thay rồi thì em nói thay rồi nha. Rồi 2014 nha anh em. Bánh còn rất là bén luôn. Mẫu số 4 360 nha nè. Mẫu số 5 95. Sản xuất năm 95. Cái này tình trạng sẽ có ga đồng nhẹ nha, ga đồng nhẹ nè. Và em sẽ để anh em mua giá phù hợp với một cây dép luôn. Âm rất là hay, âm chưa vệ sinh nữa. Cây này gục 6 94 95 96 96 nha anh em, gục 6 nha. Cây này gục 6. Trời ơi, cái gục để em vệ sinh lại nha anh em nha, nó còn dơ quá em chưa vệ sinh luôn. Rồi cây này em chưa vệ sinh gục, trời ơi chưa bỏ vô luôn, chưa bắt vô luôn. Rồi ok, cái này là em sẽ bỏ bông bắt mới vô cho anh em nha. Vệ sinh lại cái gục, vệ sinh là đẹp lắm. Và khi nào mà anh em chốt cái cây này thì em sẽ gắn bông mới, bắt mới, vệ sinh gục sạch đẹp, quay riêng một cái video gửi cho anh em xem. Anh em ưng anh em chốt, anh em không ưng anh em để lại cho em, ok chưa anh em? Đó là dạng như là bây giờ cái gục này nè, anh em chưa có hình dung ra được là sau khi vệ sinh nó ra làm sao, đúng không? Thì nếu mà anh em chốt cái này, thích cái âm cái này thì chốt xong em sẽ vệ sinh lại, gắn bông tim mới, quay kỹ cho anh em, xong rồi anh em chốt ha. Rồi mẫu số 5 nha anh em nha, âm rất là hay luôn. 430 cho anh em vừa hợp phù hợp với một cây dép ha. Chưa có bỏ bông bắt đi luôn. Cũng lại em luôn đó, làm lu bu quên tiêu. Rồi cây này cũng là một cây mồi thuốc luôn, 96, không phải là có cắn nha anh em, cây này cũng có cắn luôn. Cây này chủ đề Zippo, chủ đề gì nè. Vẫn là âm chuông. Mấy cây này nó xấu xấu nhưng mà âm nó rất là hay. Bù được này bộ kia 96 chuẩn ha. Ruột này nó có hơi xấu ha, nó anh em thấy không? Thì em sẽ bán theo cho anh em một giá là ruột xấu. Bù lại được cái âm hay, giá thì phù hợp luôn.
Mã số 6 430 nha anh em. Mẫu số 7 rồi 2005 ha. Âm rất là hay ha. Rồi cái này đẹp hơn, không cắn mớp, âm hay. 2005 rồi trùng luôn. Âm chuông luôn. Mẫu số 7 luôn, 2005, bán cho anh em 350 luôn. Mẫu số 8 dầm kim tâm 1 2 3 4, nhẹ thôi ha. Đây cái này chỉ có kim thôi nha anh em nha, chỉ có kim thôi. Rồi 2018 vẫn là chuông. 2018 trùng, có trùng năm luôn không, trùng tháng luôn không, trùng tháng. Số 8 370. Số 9 là một cây chủ đề Guam đảo quân sự nha anh em nha, đảo quân sự Guam. Đây có cắn nhẹ nè, đây có cắn đây ha, cắn là mất hết miếng tiền của em rồi đó. Lô hôm nay là zip cũng tương đối là không được đẹp, nhưng mà được cái là cây nào cái nấy âm nó cũng rất là ok. Rồi cây này bánh xe em đã thay nha. Gột 94, 95 95 chuẩn nha anh em nha, 95 chuẩn. Cây này bị mỗi tội nó bị chỗ này thôi, chỗ này thôi, còn ngoài ra thì rất là ok luôn. Rơm bóng HB. Cái âm gác tay luôn, thiệt cái âm gác tay luôn. Muốn nổ lỗ tay nó xấu, nhưng mà nó không có xấu gì mấy, nó chỉ bị kiểu này thôi, nhưng mà được cái âm rất là hay. Số 9 600 nha anh em. Cây số 10 là một cây độc xả 80 81 vậy đó, em quên tiêu rồi. Các bạn cổ trường em làm biến dở ra quá. Tấm 6 à, chết mẹ rồi, làm biến dở bắt buộc phải dở nữa. Tấm 6 đây như nó lệch rồi, để em coi lại coi rồi.
2 gạch sắt là 80 mà gục 86 ha. Xì liêm có âm luôn nha anh em. Cái này mà trùng guộc cái có giá lắm, tới công chuyện được chứ. Mạch số 10 rồi 300 nha anh em đệm tí nha. Hàng vừa về luôn anh em ơi, hàng vừa về luôn. Quay clip là hàng vừa về luôn, mai có hàng cho anh em chơi nữa rồi. Chắc mốt quá, hàng về em phải làm nữa, mới đăng được. 300 nha anh em. Thôi lợn gột thì nó lỡ rồi, giá bay nhanh luôn, 270 luôn. Mã số 10 nha anh em nha. $89 nha anh em. Cái này 89 đồng xả, chủ đề Zippo. Đây chính là dính lơ ha, dính lơ thôi. Rồi 89 chuẩn ha, chuẩn nha anh em. Anh em nghe âm không? Rồi mã số 11. $330 nha anh em nha. Cái cây này mà nó trùng guộc một cái nó 380. Tiếc là nó không có trùng guộc. Rồi anh em ưng cây nào thì chụp màn hình gửi qua em nha anh em nha. Hôm nay thì em sẽ lên cái lô này là lô dạng như hàng cũng không được đẹp đâu, nhưng mà được cái là âm nó rất là hay, giá thì rất là ok cho anh em luôn. Anh em ưng cây nào thì chụp màn hình gửi em nha. Rồi hẹn anh em ở clip tiếp theo nha. Bye bye anh em.